Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 53, sau khi Vương Lâm gặp một vị lão nhân và được ông ta cho lời khuyên, anh ấy đã chọn cách hóa phàm để có thể đột phá. Thời gian cứ thế trôi qua ngày, Vương Lâm vẫn cứ say sưa miệt mài chìm đắm trong việc điêu khắc những bức tượng. Trong thời gian đó, anh ấy cũng không ngừng suy nghĩ, dường như tâm ý của Vương Lâm cũng ngày một thay đổi. Đến khi bầu trời chuyển đêm, Vương Lâm lại ngồi xuống thổ nạp, sát khí bây giờ đã được anh ấy ngưng tụ lại thành một hạt châu để trước mắt. Cứ thế ngày qua ngày, Vương Lâm sống bình yên giống như một người bình thường mà chẳng cần lo lắng về điều gì. Chẳng những điêu khắc, Vương Lâm còn nuôi một vài con vật. Hàng ngày, anh ấy đều cho bọn chúng ăn, cuộc sống bình yên cứ thế trôi qua. Cho đến một hôm, cửa hàng của anh rốt cuộc cũng có một người đi tới, đó là một cậu nhóc. Vừa tới, cậu đã nhìn Vương Lâm và nói: "Thúc thúc, tất cả những thứ này đều là do người điêu khắc à? Đẹp quá, có thể cho ta một cái không?" Nghe vậy, Vương Lâm vui vẻ liền lấy ra một bức tượng và đưa cho cậu bé. Nhận lấy nó, đứa trẻ kia vui mừng nói: "Thúc thúc, ta là Đại Ngưu, ta ở cửa hàng đối diện, hẹn gặp lại." Nói xong, cậu ta liền chạy ra khỏi cửa hàng khoe với mẹ mình với bức tượng. Thấy thế, mẹ của cậu ở bên ngoài liền xin lỗi Vương Lâm vì cậu nhóc còn nhỏ chưa hiểu chuyện. Thế nhưng, Vương Lâm lại không để ý chút nào. Cuối cùng, anh ấy được gia đình cậu nhóc mời tới dùng cơm, khiến trong lòng Vương Lâm xuất hiện một cảm giác khó tả. Vương Lâm cùng gia đình Đại Ngưu ăn cơm rồi trò chuyện vô cùng vui vẻ, cảm giác ấm áp bên gia đình lại một lần nữa ùa về trong tâm trí Vương Lâm. Cứ thế, khoảng thời gian làm phàm nhân với Vương Lâm lặng lẽ trôi qua, mỗi lần cậu nhóc kia sang chơi, cậu lại đem cho Vương Lâm một vò rượu rồi cùng anh ấy trò chuyện vô cùng vui vẻ. Thấm thoát thời gian đã qua một năm, cuộc sống của Vương Lâm vẫn không có thay đổi gì. Trong thời gian đó, Vương Lâm hoàn toàn đắm chìm vào việc điêu khắc tượng gỗ, tìm lại lạc thú đã mất từ lâu. Và một ngày nọ, Đại Ngưu bất chợt dẫn vào cửa hàng của Vương Lâm một vị khách vô cùng đặc biệt, đó là một gã nam tử họ Từ. Vừa vào, vị nam tử kia nhìn thấy những bức tượng mà Vương Lâm điêu khắc thì lấy làm lạ, vừa sờ vào một con dao long thì bị linh tính của bức tượng dọa cho giật mình. Thế nhưng sau đó, hắn ta lại cảm thấy vui sướng, hiển nhiên hắn đã nhìn ra giá trị của bức tượng. Bởi vậy, chỉ hỏi Vương Lâm vài lời, hắn đã liền chọn mua một bức tượng với cái giá cực cao rồi nhanh chóng rời đi. Thấy bức tượng mà Vương Lâm bán được thành công, Đại Ngưu vô cùng thích thú, cậu liền nói cậu rất muốn theo Vương Lâm học nghề này. Nghe vậy, Vương Lâm chỉ cười nhẹ, cứ thế anh ấy lại cùng Đại Ngưu nói chuyện vô cùng vui vẻ. Cũng trong lúc đó ở tại một nơi khác, vị nam tử họ Từ kia rất nhanh đã trở về nơi ở của mình. Ngay lập tức, hắn ta liền đi tới vương phủ rồi quỳ xuống dâng lên vật mình vừa mua được từ chỗ Vương Lâm. Thấy vậy, người áo tím vui sướng, hắn ta liền trọng thưởng cho vị nam tử họ Từ kia một cô gái đẹp. Sau đó, người này lại mang bức tượng kia dâng cho cha mình. Vừa nhìn thấy nó, cha của hắn đã ngay lập tức cảm thấy kinh ngạc. Con vật này, bọn họ thậm chí còn chưa nhìn thấy bao giờ. Theo sử sách của bọn họ ghi lại, có lẽ đây chính là một con dao long. Cứ như thế, bọn họ yên lặng cùng nhau bàn luận. Trở lại với Vương Lâm, công việc điêu khắc của anh ấy hiện tại vẫn diễn ra vô cùng bình thường. Làm xong, anh ấy lại thổ nạp, đem những sát khí kia áp xúc thành từng viên ngọc châu đỏ như máu. Càng ngày, Vương Lâm càng khắc được nhiều tượng gỗ. Đây đều là gia đình, bạn bè cùng những đối thủ đã bị anh ấy lấy mạng. Tuy nhiên, muốn khắc lại hình ảnh của đám người hóa thần thì Vương Lâm vẫn chưa thể. Cứ thế ngày trôi qua. Bất chợt vào đêm hôm đó, cửa hàng của anh ấy lại có người ghé thăm. Lần này tới là hai tên tu sĩ, bọn họ muốn trộm đi những bức tượng mà Vương Lâm vừa điêu khắc. Tuy nhiên, đúng vào lúc bọn họ vơ hết tượng gỗ vào túi định chuồn đi thì một cỗ sát ý lạnh lẽo từ trong căn phòng tỏa ra. Sau đó, thân ảnh bản tôn của Vương Lâm từ từ xuất hiện, dọa cho đám người kia một phen sợ mất mật, ngay lập tức phải đem trả lại toàn bộ. Thấy hai tên này cũng biết hối cải, Vương Lâm cũng liền tha cho bọn họ và để họ rời đi. Cứ thế màn đêm trôi qua, thời gian cũng từ từ biến đổi. Nháy mắt đông qua xuân tới, thời gian trôi nhanh, trong nháy mắt đã qua thêm 2 năm nữa. Vương Lâm sống ở kinh thành cũng đã được 3 năm. Trong thời gian đó, Vương Lâm nét mặt cũng có phần già đi đôi chút. Bỗng một ngày, Đại Ngưu sang chơi và hỏi tại sao anh ấy không lấy vợ. Đáp lại cậu, Vương Lâm nhìn bức tượng trước mặt và nói, mình đã có vợ rồi, thế nhưng nàng đang ở rất xa chờ mình quay trở về. Nghe vậy, Đại Ngưu cảm thấy vô cùng tò mò, cứ thế hai người nói chuyện vô cùng vui vẻ. Không lâu sau, thời tiết rốt cuộc cũng chuyển sang đông, tuyết cũng bắt đầu xuất hiện. Đi trên đường, trong ánh mắt Vương Lâm dần lộ ra vẻ ảm đạm, bông tuyết xung quanh tuy mang đến cảm giác băng giá, nhưng với Vương Lâm thì không là gì cả. Lặng yên đi trên đường, thứ Vương Lâm nghĩ tới lúc này chính là việc đột phá của mình và cảm ngộ thiên đạo. Thấm thoát đã thêm 3 năm nữa trôi qua, trải qua 6 năm hóa phàm, Vương Lâm bây giờ đã hoàn toàn trở thành người phàm, khuôn mặt già đi không ít. Không lâu sau, anh ấy chậm rãi bước trên đường và đi tới một gánh hát. Vừa vào bên trong và ngồi xuống, Vương Lâm bất chợt thấy vị lão nhân tả tơi khi trước chỉ điểm cho mình cũng xuất hiện. Thế nhưng lần này gặp, Vương Lâm không hỏi gì, nói vài lời đã rời đi. Tuy nhiên, vị lão nhân kia đã lập tức bám theo Vương Lâm về nhà. Đến đây thì hết tập 54 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.